Các bạn đang theo dõi chuỗi video quá trình thực tế của một bé cún từ khi mới về nhà cho tới khi vệ sinh đúng chỗ và học 5 bài cơ bản theo phương pháp của Boss Dog. Bên cạnh đó, các mẹo về huấn luyện và chăm sóc cũng được Boss Dog chia sẻ trong các video này. Hãy cùng theo dõi và áp dụng cho bé cún nhà bạn nha. Ngày thứ 3, bắt đầu tập cho bé cún với clicker, bài nghe gọi tên, ngồi và nằm. Bây giờ là khoảng 6 giờ sáng của ngày thứ 3. Các bạn coi video ngày thứ 2 thì sẽ thấy được quá trình ngủ từ lúc khoảng 11 giờ cho tới 6 giờ sáng. Ngủ khá là liền mạch, ngủ ly bì luôn. Chỉ có thức dậy một lần để đi vệ sinh và 2-3 lần bị giật mình là do có người nhà đi vệ sinh nên bé cún bị giật mình tỉnh giấc. Trước khi coi tới cái lúc mà bé cún dậy thì mình sẽ chia sẻ một xíu, vì một số bạn có đặt câu hỏi là bây giờ đón bé cún về nhưng mà video của mình ra tới ngày thứ nhất, ngày thứ hai, ngày thứ ba nhưng mà chậm quá. Thì lỡ mà chưa ra tới ngày thứ tư, thứ năm thì phải làm sao? Thì các bạn cứ tiếp tục ôn lại giống như những ngày trước để cho bé cún quen. Vì với mình là mình đã có kinh nghiệm huấn luyện trên rất nhiều bé cún và nhiều năm rồi, nên là trên video mình làm nhanh vậy thôi. Chứ còn có nhiều bạn chưa có quen, mới nuôi lần đầu thì sẽ mất nhiều thời gian hơn, hoặc là đôi khi làm hơi sai động tác một xíu. Nên là cứ ôn lại những ngày trước đó. Tới khi nào ra video ngày tiếp theo thì mình bắt đầu mình tập mới theo. Rồi, bây giờ thì cùng xem ngày thứ 3 của bé cún diễn ra như thế nào nha. Lúc này thì bé cún vẫn còn đang ngủ say, cho tới khi mình thức dậy, có tiếng động thì bé cún bắt đầu giật mình, nghe ngóng xung quanh. Tuy nhiên thì lúc này vẫn là rất ngoan, chưa có kêu sủa gì hết, chỉ đang nghe ngóng thôi. Đây, tới cái khúc này mình mới mở cửa ra là bé cún bắt đầu hơi trồm lên này, mà vẫn chưa có kêu nha. Đầu tiên là mình phải cho hai cái đứa lớn đi ra ngoài trước. Rồi, đứa thứ nhất. Rồi, nguyên tắc là không có tiếp xúc với cả bé cún con. Mình làm lơ đi. Và mấy đứa trong nhà cũng làm lơ luôn. Nãy giờ là bé cún vẫn chưa kêu một tiếng nào đâu. Có chồm cào cào thế thôi, chứ không có kêu. Lát nữa mới kêu. Mình sẽ tua nhanh khúc này vì không có gì đặc sắc cả. Để xem tới cái khúc bé cún kêu nha. Rồi đây, khúc sau mình tính dọn vệ sinh nhưng mà bé cún bắt đầu kêu một vài tiếng nên là mình làm lơ. Nguyên tắc là các bạn nhớ chúng ta chỉ tương tác với bé cún khi bé cún bình tĩnh, yên lặng, không có nhảy chồm. Còn nếu như sủa thì chúng ta làm lơ đi một xíu, một vài phút để cho bé cún thôi. Cái khúc đây là nằm im ru, mà hồi sau khoảng 5 phút nữa thì kêu thêm là bé cún đi vệ sinh. Nhưng mà tất nhiên là mọi người đừng có quá lo lắng, chúng ta chưa có cần mở ra để kèm bé cún đi vệ sinh đâu. Chúng ta cứ sinh hoạt đúng theo giờ, buổi sáng, buổi trưa, buổi tối. Mình sinh hoạt giống như một người bận đi làm bình thường, không cần kèm quá sát là về bé cún. Còn bạn nào từng xem các livestream hoặc là những cái video khác hướng dẫn của Boss Dog thì Boss Dog có hướng dẫn khoảng 3 tiếng một lần có thể kèm cho bé cún đi vệ sinh. Cái khung thời gian để chúng ta có thể ghi nhớ đó là 6 giờ, 9 giờ, 12 giờ, 15, 18, 21 và 0 giờ. Thì 3 tiếng một lần, sau này chúng ta có thể kèm đi vệ sinh. Còn nếu như mà thực sự bận quá thì khoảng 6 tiếng một lần. Tất nhiên là bé cún sẽ chưa có nhịn được, nhưng không sao. Chúng ta không có cần phải biết là bé cún đã nhịn được hay chưa, mà chúng ta cần bé cún biết là chúng ta mở vào giờ nào, cho ra vào giờ nào thì bé cún sẽ ráng, bé cún chờ tới cái giờ đó. Bây giờ là chuẩn bị ăn sáng này. Các bạn thấy mình mới đặt cái tô xuống thì biểu hiện của bé cún thế nào? Bé cún không có kêu giống như 2 ngày đầu tiên. Mình sẽ để thử xem bé cún yên lặng và chờ được bao lâu. Được khoảng đâu đó 3 phút thì bé cún bắt đầu mất kiên nhẫn và chuẩn bị cào cái chuồng đây. Và có kêu lên trong vài giây. Như vậy là cũng rất tốt rồi, vì bữa nay tới 8 giờ hơn rồi mình vẫn chưa cho bé cún ăn nên khá là đói. Các bạn nhớ bổ sung men tiêu hóa vào bữa ăn cho các bé cún con nha, cho ổn định tiêu hóa. Phòng bệnh thì hơn chữa bệnh mà. Ở đây mình có 2 khán giả đang theo dõi nhiệt tình này. Ăn xong rồi thì nằm quan sát bình tĩnh thôi. Các bạn nào xem video mà tập được cho bé cún bình tĩnh với đồ ăn như vậy là đã đủ tiêu chí để chúng ta bắt đầu vào bài học đầu tiên trong 5 bài cơ bản. Bài số 1 nghe gọi tên. Thì trước khi tập nghe gọi tên chúng ta sẽ cho bé cún làm quen với clicker trước. Một bên chúng ta để đồ ăn, cho bé cún tập trung vào đó, còn tay kia cầm clicker và một xíu đồ ăn. Rồi bấm một tiếng cho bé cún ăn, để cho bé cún thấy là cái âm thanh phát ra của cái tiếng clicker nó sẽ đi kèm với cái thưởng đồ ăn.
Cứ làm như vậy lặp đi lặp lại nhiều lần. Dấu hiệu để các bạn biết bé cún đã quen với tiếng clicker đó là khi bé cún đang chăm chú nhìn đi hướng khác và bạn bấm cái, bé cún quay ra nhìn và kiếm cái tay của bạn đang cầm clicker đó, thì đó là đúng nha. Những cái động tác và bài cơ bản đầu tiên như vậy thì các bạn tập thật kỹ cho bé cún, cứ lặp đi lặp lại nhiều lần, chưa cần phải dạy quá nhanh. Nhanh quá thì nó tẩu hỏa nhập ma đó. Chỉ cần nền tảng của bé cún từ những cái đầu tiên bé cún nghe hiểu tốt thì những cái lần sau, thì những cái bài sau bé cún học rất là nhanh. Tiếp theo mình đổi động tác cho bé cún đi theo cái tay của mình. Rồi, vẫy cho bé cún đi theo. Phải có động tác vẫy tay. Đó là một cái ám hiệu tay. Nếu như chúng ta chỉ có kêu bé cún thì bé cún sẽ không có học được nhanh. Vì bé cún ban đầu bé cún không có hiểu tiếng người, bé cún cũng chẳng quan tâm bạn nói gì đâu. Bé cún sẽ quan sát theo cái tay, cái ám hiệu tay mà mình đưa ra, và bé cún ghi nhớ cái đó trước. Rồi sau đây bé cún nghe nhiều cái từ hiệu lệnh mà mình kêu bé cún đó, thì bé cún sẽ ghi nhớ dần dần và bắt đầu học theo cái ngôn ngữ của loài người. Và các bạn nào mà đang xem mà không có chuồng đó thì nhớ mua thêm cái chuồng. Tất cả những cái vấn đề bé cún tăng động quá, bé cún lao vào đồ ăn, bé cún không có nghe, rồi bé cún không có thèm để ý xem mình đang tập cái gì. Đó là vì bé cún được thả tự do. Nên là chúng ta chỉ cần đưa bé cún vào trong chuồng thôi thì mọi thứ nó trở nên dễ dàng rất là nhiều. Và nhân tiện đây trả lời trước cho những bạn nào có cái câu hỏi là sao bé cún cắn tay, cắn chân, cắn đồ nhiều quá. Thì các bạn theo dõi ngày 1, ngày 2 và tới ngày thứ 3 này, bé cún không hề cắn tay của mình, là vì bé cún chưa thể chạm được vào cái tay của mình. Các bạn chỉ cần ghi nhớ là bé cún khi mới nuôi, mới đưa về nhà các bạn, bé cún cắn được cái gì đầu tiên bé cún sẽ ghi nhớ và cứ cắn cái đồ đó mãi về sau. Nên là ngày đầu tiên mình sẽ không để bé cún chạm được vào tay của mình. Và nếu như bé cún chưa sẵn sàng để mà tập những cái bài đồ chơi cắn nhả thì mình cũng chưa cho bé cún ra ngoài, chưa vuốt ve, chưa để bé cún chạm được vào cái tay của mình. Nên là cái vấn đề cắn tay cắn chân nó không hề xảy ra với mình. Còn với những bạn nào mà nói là lỡ để bé cún ra ngoài và cắn tay của mình rồi, nhai nhai cái tay rồi, bây giờ nó cắn đau quá thì phải làm sao? Thì các bạn làm lại từ ngày đầu tiên video, ngày số 1, ngày số 2. Tập lại cho bé cún không thể chạm vào tay của mình. Tập lại bài bản từ đầu. Đó là câu trả lời cho tất cả mọi trường hợp mà đã lỡ để bé cún có được một cái thói quen xấu. Thì chúng ta tập lại từ đầu càng sớm càng tốt. Trước khi mà bé cún trưởng thành dậy thì nó sẽ khó hơn rất nhiều. Rồi cứ như vậy, cái bài tập buổi sáng cho bé cún, bạn nào có nhiều thời gian thì sẽ tập 15-20 phút. Đó là nhiều rồi. Còn nếu như không có nhiều thời gian thì 5 phút. Rồi bữa sau tập tiếp. Không nhất thiết là phải hoàn thành trong một bữa đâu. Vì không phải ai cũng có nhiều kinh nghiệm nuôi cún, hoặc là chúng ta chưa có nhiều thời gian, nên là không phải giống y video ngày thứ 3 là phải được như vậy. Có thể là ngày 5, ngày 6 được, không sao hết. Sau khi ăn xong thì bé cún cũng nằm ngoan, nên là mình sẽ chuyển qua tới bữa trưa của bé cún để các bạn theo dõi tiếp là cái bài tập cơ bản tiếp theo cho bé cún là gì nha. Rồi bữa trưa mình sẽ tập cho bé cún ở bên ngoài của cái chuồng, vì thấy cái khả năng tự chủ bé cún cũng tương đối là tốt, khá là bình tĩnh, nên là mình sẽ nâng cao tiếp cho bé cún luôn. Trải một cái tấm tã là để cho bé cún đứng ở trên đó, lỡ bé cún có đi vệ sinh thì cũng không có sao, đi thẳng lên trên cái tã cho quen luôn. Trước khi mở cho bé cún ra ngoài thì sẽ ôn lại cái bài buổi sáng một xíu. Đó là bấm clicker và gọi đi theo tay. Các bạn quan sát tiếp khi mà mở chuồng thì bé cún khá là bình tĩnh. Vì bé cún đã được luyện tập từ hơn 2 ngày nay rồi. Bé cún quen với cái chuồng. Cái chuồng không phải là một nơi mà giam giữ bé cún, mà cái chuồng là một cái phòng riêng. Bé cún khá là thoải mái với cái chuồng rồi. Khúc này là gọi bé cún đi ra. Các bạn cần quan sát và nghe kỹ này. Bé cún chưa có dám ra, nhưng mình không có ẵm bé cún ra. Vì có rất nhiều trường hợp các bé cún không có chịu đi ra, chờ người chủ phải ẵm ra bé cún mới ra. Đó là vì chúng ta không gọi bé cún ra, bé cún ở trong đó chúng ta cứ thế chúng ta ẵm ra. Thì đây là mình cần bé cún phải tự thân vận động, tự bước ra ngoài theo cái hiệu lệnh của mình. Và chúng ta cũng cần kiên nhẫn một xíu để lấy được cái sự tin tưởng của bé cún. Rồi bước đầu tiên thành công rồi. Cứ vậy đi theo ám hiệu tay và tiếng clicker. Rồi đây chính là những cái nền tảng đầu tiên để bé cún nghe lời mình. Rồi bắt đầu kiếm được cái tô. Các bạn tưởng tượng nếu như chúng ta không có luyện tập từ trước cho bé cún thì có lẽ ngay cái lúc này là bé cún đã nhảy chồm lên và cắm mặt vào cái tô ăn rồi. Ra được tới bên ngoài thì chúng ta vẫn tiếp tục ôn lại cho bé cún đi theo cái ám hiệu tay, gọi đi theo này.
Các bạn sẽ thấy là bé cún có đôi lúc bé cún tự ngồi xuống, nhưng mà kệ đi, chúng ta chưa tập tới cái đó. Chúng ta tập cái nào cứ chú tâm vào đúng cái đó, những động tác khác của bé cún dù đúng dù sai chúng ta bỏ qua. Các bạn cũng có thể xem thêm riêng những cái video 5 bài cơ bản trong kênh YouTube của Boss Dog để có một cái nhìn tổng quan, sau đó xem vào những cái video thực tế này thì sẽ hiểu hơn. Rồi bây giờ là động tác ngồi, điều hướng cho bé cún từ từ ngồi xuống. Chi tiết thì xem video bài tập ngồi nằm Boss Dog ở trong kênh YouTube Boss Dog nha. Có cả video dạy ngồi riêng dành cho những bé cún siêu siêu tăng động, nên là các bạn gõ là dạy chó ngồi tăng động thì sẽ ra video đó. Các bạn quan sát khúc này, tập ngồi là cái ám hiệu tay ngồi rất là rõ ràng và lặp lại liên tục. Trước khi cho ăn, sau khi cho ăn, chúng ta vừa kêu ngồi vừa làm cái ám hiệu tay. Thiếu cái ám hiệu tay là mọi thứ sau này nó rối nhiều lắm. Rồi đang ngồi mà muốn tập đứng thì các bạn chỉ cần vẫy cho bé cún đi theo tay. Bé cún đã được tập từ trước nên là cái động tác đứng rất là dễ. Rồi sau khi đứng thì tập tiếp tới nằm. Nằm thì đưa đồ ăn vào mũi và kéo thẳng một đường xuống một cách chậm rãi và điềm tĩnh. Các bạn sẽ hỏi tại sao nhìn video nó lại dễ dàng như vậy? Đó là vì bé cún được luyện tập bài bản từ trước, từ cái việc mà bình tĩnh với đồ ăn, rồi là đi theo cái tay, đi theo điều hướng và nghe tiếng clicker, nên là bé cún hiểu theo cái động tác tay của mình. Bé cún không có bị mất bình tĩnh, chồm cướp đồ ăn. Đó là vì chúng ta tập bài bản từng chút một. Bạn nào chưa xem được video của ngày 1, ngày 2 thì nhớ xem nha. Và nhớ xem thêm cái video các động tác ám hiệu tay dành cho các bài cơ bản của Boss Dog. Mình biết rất nhiều bạn không dạy được là vì thiếu cái ám hiệu tay. Còn những cái bạn mà thành công khoe cún thông minh và nghe lời ở trên group Facebook của Boss Dog là các bạn sẽ thấy là ám hiệu tay rất là đầy đủ, rõ ràng. Các bạn có thể vào trong group Facebook để coi thêm nha. Khúc này thì sẽ tô nhanh nha, vì lặp đi lặp lại cho bé cún nhớ thôi. Cứ ám hiệu tay, ngồi, nằm, liên tục cho bé cún nhớ. Bé cún ăn xong hết, mình có để một xíu bên ngoài để xem bé cún có đi vệ sinh không, hay bé cún sẽ bị mất tập trung. Thì đúng như dự đoán là bé cún cũng chẳng có đi vệ sinh. Bé cún cứ chạy lăng xăng khám phá mọi thứ thôi, nên là cũng chưa có kèm đi vệ sinh. Mình sẽ cho bé cún quay về chuồng nghỉ ngơi luôn. Có một cái mẹo nho nhỏ đó là các bạn có thể lót cái miếng tã ở ngay dưới cái chuồng, chỗ cái máng chuồng đó, thì bé cún có đi vệ sinh xuống hay là có làm dơ thì chúng ta chỉ cần thay miếng tã thôi, đỡ phải đi rửa cái khay. Và cũng dễ để quan sát xem là bé cún tè bao nhiêu bãi. Đến buổi chiều thì khá là êm đềm, bé cún có kêu một xíu xiu nhưng sau đó thì nằm êm ru, ngủ liền một mạch luôn. Mình sẽ để cái khúc tua từ cái khúc này cho tới 5 giờ chiều để các bạn coi, nó kéo dài khoảng 2 phút thôi. Nếu bạn nào mà coi đã rồi thì có thể tua 2 phút.
Đây là bữa tối cho bé cún, thì mình có việc nên về trễ, lúc này đã là 9 giờ rồi, nên là chỉ cho bé cún ăn thật nhanh thôi. Ngày mai sẽ tập tiếp cho bé cún. Cái bữa tối ngày thứ ba này mình nghĩ là cũng không có gì đặc biệt xảy ra. Tuy nhiên sau khi cho bé cún ăn xong và cho bé cún đi ngủ thì mình thấy bé cún kêu rất là nhiều, kêu vô cùng lâu, kêu dai dẳng luôn. Khúc này là bắt đầu kêu này, kêu rất là dữ dội luôn. Mình thấy có gì đó không đúng ở đây, không biết là trong lúc mình đi vắng thì có chuyện gì xảy ra với bé cún hay không, nên là mình đã quyết định kiểm tra lại camera trong lúc mình đi. Và đúng là không ngoài dự đoán, bé cún đã được thả ra ngoài chơi rất là lâu, chạy tự do khắp nhà và chơi cùng hai cái đứa cún lớn luôn. Lý do là có gia đình của chủ bé cún tới chơi, nên là bé cún đã được ra ngoài đi chơi. Nhưng chỉ tiếc một điều là bé cún chưa có sẵn sàng, chưa tới thời điểm đó. Và đặc biệt, bé cún được thả ra vào đúng cái khoảnh khắc bé cún đang chồm chồm, cào cào và kêu. Bé cún được thả ra đúng lúc đó, nên là bé cún vô tình hiểu ra là mình phải kêu gào để được thả ra. Điều này hứa hẹn một tương lai huấn luyện nó vất vả hơn rất là nhiều. Nên bạn nào mà mới nuôi cún hoặc chuẩn bị nuôi cún sẽ ghi nhớ và tránh được cái điều này xảy ra, thì việc huấn luyện và chăm sóc bé cún về sau nó dễ dàng hơn rất là nhiều. Đây, mãi một lúc sau bé cún mới chịu nằm yên và ngủ. Khoảng 30 phút nữa bé cún có kêu khoảng 5 phút. Rất là nhiều, đúng ra là chỉ kêu đâu đó 1 phút hoặc là vài giây thôi, thôi, hoặc là khỏi kêu luôn. Nhưng mà vì vô tình được thả ra rồi nên là bé cún sẽ lâu lâu nhớ ra là mình phải gào lên giống như cái ngày đầu tiên vậy đó, để mình được thả ra chơi, kiểu như vậy đó. Rồi có thể buổi đêm bé cún cũng sẽ kêu, nên là bạn nào mà lỡ làm sai thì thông cảm và hiểu rằng đó là lỗi của người chủ chứ không phải là lỗi của bé cún. Đến đêm ngủ thì bữa đêm ngày thứ ba này, tức là sáng của ngày thứ tư đó, là rất là may là bé cún ngủ rất là yên lặng, thậm chí là còn không tỉnh giấc nhiều bằng ngày hôm qua nữa.